Người xưa có câu: thanh xuân cấy hạt giống gì, hậu vận gặt quả trái đó. Bạn hãy để ý xung quanh mình mà xem. Có những người lúc trẻ rất hiển hách, tiền bạc đầy tay, bạn bè vô số, nhưng khi bước sang dốc bên kia cuộc đời, lại phải chịu cảnh cô độc trong bệnh viện, con cái xa lánh, nghèo khó bủa vây. Họ oán trách ông trời bất công, oán trách con cái bạc bẽo. Ngược lại, có những người cả đời sống rất bình thường, không giàu sang phú quý, nhưng càng về già, gương mặt họ càng phúc hậu, tâm trí thảnh thơi, con cái hiếu thuận, chăm sóc từng ly từng tí, đi đến đâu cũng được người đời kính trọng. Nhà Phật dạy rằng, muốn biết nhân đời trước, hãy nhìn quả đời này. Muốn biết quả đời sau, hãy nhìn nhân đời này. Cái phước báu khi về già không phải do may mắn mà có, cũng không phải tự nhiên con cái sinh ra đã biết hiếu thảo. Tất cả đều là sự vận hành nghiêm minh của nhân quả, là sự rút vốn từ cái kho phước đức mà bạn đã tích lũy suốt nửa đời người. Nếu bạn đang bước vào tuổi trung niên, nên nếu bạn đang lo lắng cho tương lai của chính mình khi tóc đã chớm bạc, hãy dừng lại một chút, dành vài phút tĩnh lặng cùng kênh Tâm An Phật Ngôn để lắng nghe câu chuyện nhân sinh thấm đẫm nước mắt ngay sau đây. Nó sẽ tiết lộ cho bạn biết làm thế nào để gieo trồng một hậu vận an nhàn, phước dày viên mãn. Có một câu chuyện kể về ông Hùng. Thời trẻ, ông Hùng là một người đàn ông năng nổ, giỏi kiếm tiền. Ông có một công ty riêng, nhà cao cửa rộng, ra ngoài ai cũng gọi một tiếng chủ tịch. Nhưng ông Hùng có một lối sống rất cực đoan. Ông cho rằng tiền bạc là tất cả, có tiền là có quyền. Đối với vợ con, ông luôn dùng sự áp đặt và tiền bạc để đối xử. Ông mải mê đi tiếp khách, lao vào những cuộc vui thâu đêm suốt sáng. Mỗi lần vợ khuyên bảo, ông lại đập bàn quát tháo: cô biết gì mà nói, không có tiền của tôi thì cái nhà này cạp đất mà ăn à. Đối với hai đứa con, ông chưa từng tự tay chăm sóc một ngày. Ông nghĩ cứ ném cho chúng thật nhiều tiền, cho học trường quốc tế là xong bổn phận. Khi con làm sai, ông không bao giờ lắng nghe, chỉ biết dùng đòn roi và những lời chửi mắng nhục nhã. Đối với cha mẹ già ở quê, ông nghĩ mỗi tháng gửi về vài triệu đồng là đã tròn chữ hiếu. Ngày mẹ mất, ông bận một hợp đồng lớn, chỉ về thắp nén nhang rồi lại vội vã đi ngay. Ông tự hào mình là người thành đạt, cả đời không nợ ai, không cần ai. Năm ông Hùng 65 tuổi, một cơn tai biến bất ngờ ập đến. Ông may mắn giữ được mạng sống, nhưng nửa thân người bị liệt, phải ngồi xe lăn. Đúng lúc này, công ty của ông gặp sự cố, tài sản đội nón ra đi gần hết. Ông Hùng nghĩ rằng lúc này là lúc vợ con sẽ ở bên cạnh, báo đáp công ơn nuôi dưỡng của ông bấy lâu nay. Thế nhưng một thực tế cay đắng đã diễn ra. Người vợ sau bao nhiêu năm chịu đựng sự lạnh lùng và vũ phu của ông đã ly thân và dọn sang nước ngoài ở với con gái lớn. Đứa con trai út ở lại Việt Nam, nhưng nó cũng chỉ thuê cho ông một người giúp việc. Mỗi tháng nó ghé qua nhà một lần, ném xấp tiền xuống bàn rồi lạnh lùng nói: con bận làm ăn, tiền viện phí và tiền người làm con lo đủ, bố cần gì thì bảo người làm. Ông Hùng ngồi trên chiếc xe lăn, nhìn căn nhà thênh thang nhưng lạnh lẽo. Ông uất hận, khóc lóc chửi rủa các con là lũ bất hiếu, nuôi uổng công. Một hôm,
người bạn già năm xưa đến thăm. Nhìn ông Hùng tàn tạ, người bạn thở dài nói: "Ông Hùng ơi, ông đừng trách tụi nhỏ. Ngày xưa lúc tụi nó cần một cái ôm, một lời động viên của người cha, ông ở đâu? Ông chỉ cho tụi nó tiền và sự tổn thương. Ông đã dạy tụi nó cách đối xử với người khác bằng sự lạnh lùng của tiền bạc. Giờ đây, tụi nó đang trả lại cho ông chính thứ năng lượng đó. Hậu vận của ông cô độc không phải vì tụi nó ác, mà vì ông đã tiêu xài hết sạch phước đức từ những năm tháng trẻ rồi." Ông Hùng cúi đầu, nước mắt muộn màng chảy dài trên gò má hốc hác. Ông nhận ra tiền bạc có thể mua được người hầu, nhưng không mua được tình thâm. Kho phước báu của ông đã cạn kiệt, và ông đang phải trả giá cho sự ngạo mạn của chính mình. Kinh Tăng Nhất A Hàm Đức Phật có dạy: người trồng cây lành được quả lành, người trồng cây ác chịu quả ác. Gieo nhân nào thì gặt quả ấy, không thể trốn tránh. Nhiều người trẻ tuổi thường nghĩ rằng hậu vận còn xa lắm, giờ lo kiếm tiền, lo hưởng thụ cái đã. Nhưng họ không biết rằng cuộc đời con người giống như một vầng trăng, có lúc tròn, có lúc khuyết. Tuổi trẻ là lúc ta đang tiêu phước, còn tuổi già là lúc ta đang nhận quả. Phước báo tuổi già giống như một cái cây cổ thụ. Nếu lúc trẻ bạn dùng tình thương, sự bao dung và đức hạnh để tưới tẩm cho cái gốc rễ, thì khi về già, cái cây đó sẽ tỏa bóng mát che chở cho bạn, cho ra những trái ngọt là sự hiếu thảo của con cháu, sự bình an của tâm hồn. Còn nếu lúc trẻ bạn chỉ biết sống ích kỷ, dùng tiền bạc để áp đặt, dùng lời ác để làm tổn thương người thân, thì cái gốc rễ ấy đã bị mục nát từ bên trong. Đến khi về già, giông bão ập đến, cái cây ấy sẽ gãy đổ, để lại bạn trơ trọi giữa cuộc đời. Người xưa gọi đó là tiền cát hậu hung, nghĩa là trước sướng sau khổ. Đó là thảm cảnh lớn nhất của đời người, bởi vì lúc trẻ có khổ, ta còn sức để làm lại. Nhưng khi đã già yếu, răng lông tóc bạc, lực bất tòng tâm, mà phải chịu cảnh cô độc, nghèo khó, thì đó chính là địa ngục trần gian. Để nửa đời còn lại luôn bình an, giữ được long mạch phước báo vững chắc, và kiến tạo một tuổi già viên mãn, mỗi chúng ta cần thực hành 3 điều này ngay từ hôm nay. Điều 1. Thực hành hạnh, lắng nghe và buông bỏ quyền lực. Khi bước vào tuổi trung niên, cái tôi của chúng ta thường rất lớn vì nghĩ mình có kinh nghiệm. Hãy học cách lắng nghe con cái, tôn trọng sự trưởng thành của chúng. Đừng dùng danh nghĩa cha mẹ để áp đặt hay kiểm soát. Buông bỏ sự kiểm soát chính là cách bạn tạo ra không gian cho tình thương và sự kính trọng tự nhiên từ con cháu. Điều 2. Chăm sóc gốc rễ đạo đức của gia đình. Cách tốt nhất để dạy con hiếu thảo không phải là bắt chúng học thuộc lòng sách vở, mà là hãy để chúng nhìn thấy cách bạn đối xử với cha mẹ mình. Hãy siêng năng về thăm cha mẹ, nói lời hiền hòa, chăm sóc họ bằng cả tấm lòng. Hành động của bạn chính là tấm gương phản chiếu, gieo hạt giống hiếu thảo vào tâm hồn con trẻ. Điều 3. Tích lũy của cải tâm linh thay vì chỉ tích lũy tiền bạc. Tiền bạc khi chết đi không mang theo được, nhưng nghiệp lực và phước báo thì bám theo như hình với bóng.
hãy trích một phần tài sản và thời gian của mình để làm việc thiện, phóng sinh, giúp đỡ người nghèo khổ. Mỗi một việc thiện làm trong âm thầm là một viên gạch xây nên ngôi nhà bình an cho bạn khi về già. Đến một ngày, khi đứng trước gương nhìn những nếp nhăn in hằn trên khóe mắt, bạn sẽ nhận ra sự giàu có đích thực của tuổi già không nằm ở số dư trong tài khoản ngân hàng, cũng không nằm ở căn nhà rộng bao nhiêu mét vuông, mà là khi bạn ốm đau, có bàn tay ấm áp của con cháu nắm lấy, là khi bạn nhìn lại cuộc đời, lòng không một chút hổ thẹn, hối tiếc, tâm an yên như mặt hồ không một gợn sóng. Hãy để những năm tháng trung niên của chúng ta là những năm tháng sống sâu sắc, sống trọn vẹn với tình thương và chánh niệm, để kết quả của ngày sau là một mùa gặt viên mãn của phước đức và sự bình an. Các bạn thân mến, hành trình chuẩn bị cho một hậu vận an nhiên là một chặng đường cần sự tỉnh thức hàng ngày. Kênh Tâm An Phật Ngôn nguyện luôn là người bạn tri kỷ, cùng bạn chia sẻ những lời vàng ngọc của Đức Phật, giúp chúng ta từng bước tháo gỡ những mê lầm, vun bồi mạch phước lành cho bản thân và thế hệ mai sau. Nếu bạn cảm thấy những lời chia sẻ này mang lại cho bạn một khoảng lặng ý nghĩa để nhìn lại cuộc đời, xin hãy bấm vào nút đăng ký kênh ngay bên dưới và bật biểu tượng chuông thông báo. Hãy để lại một dòng bình luận về suy ngẫm của bạn, hoặc đơn giản là 2 chữ hậu vận an yên dưới video này, để cùng nhau lan tỏa năng lượng thiện lành. Chúc cho bạn và gia đình luôn được chư Phật gia hộ, thân tâm thường lạc, phước thọ miên trường, hậu vận vinh hiển và thảnh thơi viên mãn. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Quán Thế Âm Bồ Tát Ma Ha Tát.